Khi cơn đói xuất hiện, rất nhiều người lập tức hoảng sợ, không phải vì sợ đau dạ dày, mà vì một nỗi lo sâu hơn, âm thầm hơn, mình đang mất cơ. Nỗi sợ đó tồn tại ở khắp nơi, trong phòng gym, trong cộng đồng ăn kiêng, trong những cuộc trò chuyện về giảm cân. Chỉ cần bỏ một bữa ăn, nhiều người tin rằng cơ thể sẽ quay sang ăn thịt chính cơ bắp mà họ đã vất vả xây dựng suốt nhiều tháng, thậm chí nhiều năm. Nhưng điều gì thực sự đang xảy ra bên trong cơ thể khi bạn đói? Khi lượng calo nạp vào thấp hơn nhu cầu, cơ thể có thực sự ưu tiên đốt cơ trước mỡ như lời đồn đại vẫn truyền tai nhau hay không? Hay đó chỉ là một hiểu lầm kéo dài, được lặp đi lặp lại cho đến khi trở thành sự thật trong suy nghĩ của rất nhiều người? Để trả lời câu hỏi này, cần tạm gác lại cảm xúc và quay về với sinh lý học, nơi cơ thể con người vận hành không dựa trên nỗi sợ mà dựa trên logic sinh tồn được lập trình qua hàng trăm nghìn năm tiến hóa. Và ở trung tâm của logic đó là một nguyên tắc rất quan trọng: đói không đồng nghĩa với mất cơ. Khi cơn đói vừa xuất hiện, cơ thể không hề hoảng loạn. Trái ngược hoàn toàn với suy nghĩ phổ biến, nó không lập tức tìm đến mô cơ để phân giải. Thực tế, cơ thể con người được thiết kế với nhiều lớp dự trữ năng lượng khác nhau, được sử dụng theo một thứ tự ưu tiên rất rõ ràng. Lớp đầu tiên chính là glycogen, dạng năng lượng dự trữ trong gan và cơ. Khi bạn ăn ít hoặc nhịn ăn, mức đường huyết giảm, tuyến tụy sẽ giảm tiết insulin và tăng tiết glucagon. Glucagon báo hiệu cho gan và cơ chuyển đổi glycogen dự trữ thành glucose rồi giải phóng vào máu để duy trì năng lượng, đảm bảo não và các tế bào có đủ đường, giữ đường huyết ổn định. Đây là cơ chế bảo vệ não và các cơ quan sống còn. Trong giai đoạn này, cơ thể vẫn có sử dụng một lượng nhỏ amino acid để phục vụ quá trình tân tạo đường, gluconeogenesis, nhưng phần lớn đến từ protein turnover tự nhiên và amino acid tự do, chứ không phải từ việc phá hủy khối cơ có ý nghĩa về mặt chức năng hay hình thể. Nói cách khác, có phân giải protein xảy ra, nhưng không đủ lớn để gọi là mất cơ. Chỉ riêng điều này thôi đã đủ cho thấy một sự thật quan trọng. Nếu cứ đói là mất cơ, loài người đã không thể tồn tại qua các giai đoạn thiếu ăn kéo dài trong lịch sử. Tổ tiên chúng ta không có bữa ăn đều đặn 3 bữa mỗi ngày, càng không có thực phẩm bổ sung hay protein shake. Vậy mà họ vẫn sống, vẫn lao động, vẫn duy trì sức mạnh thể chất. Điều đó phù hợp với việc cơ thể có các cơ chế bảo vệ mô chức năng, trong đó có cơ bắp. Khi glycogen dần cạn, cơ thể không quay sang ăn cơ ngay lập tức. Thay vào đó, nó kích hoạt một hệ thống tinh vi hơn, huy động mỡ dự trữ. Mỡ không chỉ là năng lượng thừa như nhiều người vẫn nghĩ, mà là kho dự trữ sinh tồn chiến lược. Khi insulin thấp và các hormone huy động năng lượng tăng lên, mỡ được phân giải thành axit béo và ketone để nuôi các mô cần năng lượng. Quá trình này đã được mô tả rõ ràng trong hàng nghìn nghiên cứu sinh lý học được tổng hợp trên PubMed. Điều này dẫn đến một kết luận rất quan trọng nhưng thường bị bỏ qua. Đói nhẹ hoặc thiếu năng lượng ngắn hạn không đồng nghĩa với việc cơ thể mất cơ. Hay nói cách khác, đói không đồng nghĩa với mất cơ trong bối cảnh sinh lý bình thường. Vậy điều gì thực sự quyết định việc cơ thể sẽ đốt mỡ hay đốt cơ? Câu trả lời nằm ở 3 yếu tố sinh học then chốt: hormone, mức độ hoạt động thể chất và tình trạng dự trữ năng lượng của cơ thể. Đây không phải là những yếu tố mang tính cảm tính, mà là các tín hiệu sinh học cụ thể, có thể đo lường và đã được nghiên cứu rộng rãi. Hormone đóng vai trò trung tâm trong quyết định này. Khi insulin thấp và các hormone huy động năng lượng như glucagon, epinephrine tăng lên, cơ thể được bật chế độ sử dụng mỡ. Ngược lại, khi cortisol tăng cao kéo dài, thường do stress mãn tính, thiếu ngủ hoặc suy dinh dưỡng, nguy cơ phân giải mô cơ mới bắt đầu xuất hiện. Điều quan trọng ở đây là yếu tố kéo dài. Cơ thể không ưu tiên phá cơ chỉ vì đói trong vài giờ hay thậm chí một vài ngày. Yếu tố thứ hai là hoạt động thể chất, đặc biệt là vận động kháng lực. Cơ bắp không chỉ là mô tiêu thụ năng lượng mà còn là mô phản hồi rất mạnh với tín hiệu cơ học. Khi cơ được sử dụng, cơ thể nhận được tín hiệu rõ ràng rằng mô này là cần thiết. Ngược lại, khi không vận động, đặc biệt trong bối cảnh thiếu năng lượng, cơ thể có xu hướng xem mô cơ là xa xỉ và có thể hy sinh. Đây là lý do vì sao bất động kéo dài dù không đói vẫn dẫn đến teo cơ. Yếu tố thứ ba là lượng mỡ dự trữ. Khi còn đủ mỡ, cơ thể có xu hướng ưu tiên sử dụng mỡ, trừ khi các tín hiệu khác, thiếu protein, bất động, stress mãn tính khiến mô cơ không còn được bảo vệ. Chỉ khi mỡ cạn kiệt, năng lượng thiếu hụt nghiêm trọng và kéo dài, cơ thể mới buộc phải tìm đến mô cơ như một nguồn nguyên liệu cuối cùng. Các tổng hợp về dinh dưỡng và sinh lý học từ các tổ chức y tế lớn cho thấy mô cơ là mô chức năng, thường được ưu tiên bảo vệ trong điều kiện sinh lý bình thường. Từ đây, một sự thật dần lộ rõ: đói không đồng nghĩa với mất cơ. Mất cơ không phải là phản ứng tự nhiên với cơn đói, mà là hậu quả của một môi trường sinh học bất lợi kéo dài. Và để hiểu điều đó rõ hơn, cần nhìn thẳng vào câu hỏi tiếp theo: khi nào cơ thể thực sự bắt đầu phân giải cơ? Cơ thể chỉ rơi vào trạng thái ăn cơ rõ rệt khi nhiều yếu tố tiêu cực cùng lúc xảy ra và kéo dài theo thời gian.
thiếu năng lượng nghiêm trọng trong nhiều tuần hoặc nhiều tháng, thiếu protein trong khẩu phần, không có vận động kháng lực, stress mãn tính, thiếu ngủ, tuổi cao và các bệnh lý nền. Đó mới là bức tranh hoàn chỉnh dẫn đến mất cơ. Không phải một bữa ăn bị bỏ lỡ, không phải một ngày đói. Các báo cáo dịch tễ học và sinh lý học được tổng hợp bởi CDC cho thấy mất cơ thường đi kèm với suy dinh dưỡng, lão hóa, bất động kéo dài hoặc bệnh mãn tính. Điều này càng củng cố một thông điệp quan trọng. Đói không phải là thủ phạm chính gây mất cơ. Thủ phạm thực sự là môi trường sinh học xấu kéo dài. Tuy nhiên, vẫn còn một câu hỏi khiến nhiều người bối rối. Tại sao có người giảm cân rất nhanh, cân nặng giảm rõ rệt, nhưng cơ thể lại yếu đi, sức mạnh giảm, hình thể xấu hơn? Nếu đói không đồng nghĩa mất cơ, thì điều gì đang xảy ra ở đây? Câu trả lời không nằm ở số calo đơn thuần, mà nằm ở tín hiệu mà cơ thể nhận được trong suốt quá trình giảm cân. Khi giảm cân mà không có lực cơ học tác động lên cơ bắp, cơ thể dần xem mua cơ là không cần thiết. Khi giảm cân đi kèm stress cao, cortisol tăng, quá trình phân giải mô tăng lên. Khi giảm cân nhưng thiếu ngủ, các hormone đồng hóa bị suy giảm. Tất cả những yếu tố này cộng hưởng tạo ra một môi trường mà trong đó cơ bắp không còn được ưu tiên bảo vệ. Điều này lý giải vì sao hai người có thể ăn cùng lượng calo, giảm cùng số cân nặng, nhưng kết quả hoàn toàn khác nhau. Một người giữ được cơ, hình thể săn chắc hơn. Người còn lại mất cơ thể mệt mỏi, chuyển hóa xấu đi. Sự khác biệt không nằm ở việc họ đói hay không đói, mà nằm ở cách cơ thể họ được đối xử trong suốt quá trình đó. Và đây chính là điểm mấu chốt của toàn bộ câu chuyện. Đói không đồng nghĩa với mất cơ. Cơ thể con người được lập trình để sinh tồn, không phải để tự hủy hoại chính mình chỉ vì thiếu ăn trong thời gian ngắn. Nó ưu tiên giữ các mô chức năng, trong đó có cơ bắp, và chỉ hy sinh chúng khi bị dồn vào ngõ cụt sinh học, khi không còn lựa chọn nào khác. Nỗi sợ đói là mất cơ đã khiến rất nhiều người rơi vào vòng luẩn quẩn. Ăn quá mức vì sợ catabolic, tập luyện rối loạn, không bao giờ thực sự cải thiện được chuyển hóa và sức khỏe lâu dài. Khi hiểu sai cơ thể, con người có xu hướng chống lại nó. Khi hiểu đúng, ta có thể làm việc cùng nó. Cơ thể con người không mong manh như chúng ta thường nghĩ. Nó được thiết kế để thích nghi, để bảo toàn những gì quan trọng và chỉ hy sinh khi thật sự không còn lựa chọn nào khác. Trong sinh lý học, câu hỏi không phải là có phân giải protein hay không, mà là mức độ phân giải đó có đủ lớn và đủ kéo dài để làm mất khối cơ chức năng hay không. Cơ thể chúng ta luôn có protein turnover, tức là vừa phá hủy, vừa tái tạo mỗi ngày. Điều này xảy ra ngay cả khi bạn ăn đủ, chứ không chỉ khi đói. Nếu bạn muốn tiếp tục khám phá cách cơ thể con người thực sự hoạt động, từ cơ bắp, mỡ, chuyển hóa cho đến sức khỏe lâu dài, hãy theo dõi kênh để cập nhật thêm những kiến thức y học và sinh lý học dựa trên khoa học, không thổi phồng, không hứa hẹn sai sự thật. Tất cả những nội dung trong video này được tổng hợp từ các tài liệu khoa học và khuyến cáo chính thống, mang tính tham khảo và giáo dục sức khỏe, không thay thế tư vấn y tế cá nhân. Mục tiêu không phải là khuyến khích đói hay nhịn ăn cực đoan, mà là giúp người xem hiểu rõ cách cơ thể vận hành để không còn bị chi phối bởi những nỗi sợ thiếu căn cứ. Và hãy luôn nhớ thông điệp cốt lõi của video này: đói không đồng nghĩa mất cơ.